Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng tiếc một like và comment cho video nhé. Mục đích của việc học Phật. Lời Phật dạy là vô cùng vô tận, trong khi sự hiểu biết của chúng ta tuy nhiều nhưng ứng dụng thì còn giới hạn. Học Phật để làm người tốt hơn, đó là vấn đề cốt lõi. Thứ nhất, mục đích học Phật là gì? Người học Phật có nhiều mục đích khác nhau. Học Phật để thành Phật, học Phật để giải thoát sinh tử, học Phật để về Tây Phương, học Phật để thoát khổ, học Phật để chuyển hóa thân tâm, vân vân. Nhưng dù thế nào đi nữa, học Phật để làm người tốt, có ích cho gia đình và xã hội chính là điều cơ bản nhất. Điều kỳ diệu của đạo Phật chính là lời Phật dạy, không phải là công thức cứng ngắc, mà nó huyền biến trong từng đối tượng, căn cơ của mỗi người và tùy hoàn cảnh. Nghĩa là người đau khổ muốn hạnh phúc thì ứng dụng lời Phật dạy ở góc độ nào, người muốn thành Phật ứng dụng lời dạy theo phương pháp nào, vân vân. Do đó, Phật giáo có đến 8 muôn 4.000 pháp môn để ứng với khả năng và mục đích tu học của từng người. Dù ai, trong bất kỳ hoàn cảnh nào, với mong muốn hướng thiện, cũng dễ dàng tìm thấy phương pháp tương ứng trong những lời dạy của Đức Phật. Đạo Phật luôn mang đến hạnh phúc cho đời sống thực tại bằng chính sự thực hành thông qua từng lời dạy. Và nếu tu tập không đúng phương pháp hoặc được hướng dẫn sai cách, sẽ khiến bản thân dễ dàng rơi vào sự đau khổ của cuộc đời. Thứ hai, thế nào là người tu học đúng? Đức Phật từng dạy rằng phụng sự chúng sinh chính là cúng dường chư Phật, nghĩa là người tu học phải ứng dụng lời Phật để hoàn thiện bản thân, rồi giúp đỡ những người lầm đường lạc lối hướng thiện. Đó mới đúng là sứ mệnh của người tu học chân chính. Vì thế, đừng học Phật để mưu cầu sự trong sáng, thanh khiết, khác thường so với mọi người, sẽ vô tình tạo nên khoảng cách của mình với người và đẩy đạo Phật xa rời thực tế. Một số người càng tu học, họ trở nên khắt khe hơn khi đối nhân xử thế, nhất là đối với những người lầm đường lạc lối, muốn quy hướng, hay những người mới bắt đầu bước vào học Phật bằng những giáo điều tự nghĩ ra và cho rằng đó là đúng đắn. Nhưng không, đây là hành động tạo nên một rào cản lớn cho chúng sanh và cho cuộc đời. Nhất là người mê tín lại tạo ra một rào cản lớn hơn. Chúng ta học Phật để làm người tốt hơn, chứ không phải sinh tâm ai ô trước những người thấp kém hơn mình. Đức Phật đã trở thành một người vĩ đại nhờ vào những hành động nhỏ mà người người không làm, tránh xa. Người đã độ tận một Ubali thuộc giai cấp thấp hèn nhất xã hội, bị mọi người khinh chê, đến một anh chàng vô não giết người không gớm tay. Người học Phật chúng ta phải nêu gương này, không khởi tâm phân biệt đối với tất cả chúng sanh thấp hèn hay đã tạo nên tội lỗi, mà ngược lại phải khởi tâm từ bi để tạo điều kiện giúp đỡ họ hướng thiện. Đừng tự biến mình thành người cao quý để rời xa chúng sinh. Tu như thế không có ý nghĩa gì cả. Ý nghĩa của giác ngộ và giải thoát không đâu xa vời, mà rất bình dị đối với sự tu học của mỗi con người. Giải thoát chính là tự do trong mọi ràng buộc, hạnh phúc, tự tại giữa đau khổ mà không nản chí và dao động. Có học Phật, chúng ta mới tốt hơn khi tự thân nhận diện được lỗi lầm và tránh xa nó, cũng như giúp đỡ cho cuộc đời nhiều hơn. Nên người học Phật sẽ thay đổi về nội dung và hình thức. Đạo Phật tuyệt vời là thế. Do đó, muốn con em chúng ta sống có đạo đức và hữu ích cho đời, hãy khéo léo dạy chúng bằng những giá trị đạo đức căn bản nhất theo lời Phật dạy, bằng sự hiếu thảo, lòng biết ơn và lòng nhân ái. Khi chúng có nhận thức về điều đó, thì tất nhiên sẽ có những hành động mang đến lợi ích cho bản thân, gia đình và xã hội. Khi một cộng đồng sống có đạo đức, thì đó là một cõi tịnh độ nhân gian thiết thực nhất. Đừng ép chúng phải có hành động tốt đẹp, nếu không trang bị cho chúng nền tảng cốt lõi về đạo đức.
Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy ấn đăng ký để nhận video miễn phí hàng ngày nhé.